Bạn vừa mơ thấy công an. Đừng vội hoảng, vì đây không phải là điểm xấu như nhiều người vẫn nghĩ. Giấc mơ này đang chạm thẳng vào lương tâm của bạn, nơi bạn tự hỏi, mình có đang giấu điều gì, có đang chạy trốn điều gì, hay sắp giành được một chiến thắng sau chuỗi ngày bị áp lực đè nặng. Theo quan sát tâm lý dân gian, gần như tất cả những người mơ thấy công an đều đang mang trong lòng một trong ba trạng thái. Đó là cảm giác bị kiểm soát bởi hoàn cảnh, nỗi sợ bị phát hiện một điều chưa dám nói ra, hoặc khát khao được bảo vệ và mong công lý xuất hiện. Nói ngắn gọn, hình ảnh công an trong giấc mơ chính là tấm gương phản chiếu lương tâm đang lên tiếng, và cách bạn phản ứng trong mơ sẽ hé lộ phần con người thật đang ẩn giấu bên trong bạn. 18 tình huống cụ thể cùng những con số chính xác trong video này sẽ giúp bạn đọc đúng thông điệp mà tiềm thức đang cố gắng gửi gắm cho bạn ngay lúc này. Nhóm 1. Lương tâm kiểm soát, giấc mơ cho thấy bạn đang sợ. Nếu trong mơ bạn thấy công an bắt chính mình, đó là dấu hiệu bạn đang âm thầm tự trách bản thân về một việc chưa trọn vẹn, có thể trong công việc, có thể trong gia đình. Điều nên làm lúc này là đối mặt thẳng thắn thay vì né tránh, tìm cách sửa sai trước khi mọi chuyện đi quá xa. Người lớn tuổi trong gia đình có thể chính là quý nhân giúp bạn tháo gỡ. Con số gắn với giấc mơ này là 14 và 53. Nếu bạn mơ thấy công an rượt đuổi mình mà không rõ vì lý do gì, đó là lúc tiềm thức đang tố cáo bạn rằng có một vấn đề, một khoản nợ hoặc một trách nhiệm mà bạn vẫn đang chạy trốn chứ chưa dám xử lý. Hãy dừng lại, đối diện, vì càng chạy bạn sẽ càng mệt. Con số ứng với trường hợp này là 34. Còn nếu công an chặn xe bạn giữa đường, giấc mơ đang nói rằng có một trở lực đang giữ chân bạn lại trên con đường sự nghiệp hoặc tình cảm. Đừng bỏ cuộc, hãy tìm cách vòng qua hoặc vượt lên, bạn bè xung quanh sẽ là điểm tựa. Con số cần nhớ là 15. Khi giấc mơ là cảnh công an giao thông phạt bạn vì lỗi gì đó, thông điệp ở đây là bạn đang làm một việc chưa đúng chuẩn mực. Dù luật ở đây không nhất thiết là luật pháp, mà có thể là nguyên tắc trong công việc hay tình cảm. Hãy tự điều chỉnh trước khi có ai đó buộc bạn phải điều chỉnh. Cấp trên hoặc đối tác chính là người sẽ nhắc bạn. Con số của giấc mơ này là 66 và 99. Trường hợp cuối cùng trong nhóm này là công an bước vào chính ngôi nhà của bạn. Đây là tín hiệu cho thấy gia đình đang có một chuyện không thể giấu mãi được nữa. Sự trung thực lúc này quan trọng hơn bao giờ hết. Người lớn tuổi trong nhà sẽ là người giúp bạn giải quyết êm đẹp. Con số liên quan là 19. Câu chuyện của chị Lan, 36 tuổi, sống tại Hà Nội, là một minh chứng rõ ràng cho nhóm giấc mơ này. Đêm đó chị mơ thấy hai người công an ập vào, còng tay mình ngay giữa phòng khách. Chị hoảng loạn đến mức bừng tỉnh lúc 3 giờ sáng, tim đập dồn dập, phải ngồi dậy uống nước mới trấn tĩnh lại được. Sáng hôm sau đi làm, chị nhận được một email từ bộ phận kế toán, báo rằng báo cáo thuế quý vừa rồi có sai sót cần chỉnh sửa gấp trước khi nộp lên cơ quan chức năng. Nhớ lại cơn ác mộng đêm qua, chị Lan quyết định không giấu giếm, mà chủ động khai báo lại toàn bộ số liệu một cách trung thực, dù biết có thể bị phạt. Kết quả, thay vì mức phạt dự kiến ban đầu là 50 triệu đồng, chị chỉ phải nộp 20 triệu đồng nhờ thái độ hợp tác sớm. Chị Lan chia sẻ lại với bạn bè rằng giấc mơ hôm đó giống như một lời cảnh báo đúng lúc, giúp chị tránh được một khoản thiệt hại lớn hơn nhiều. Sau đó chị có đánh con số 14 và trúng đúng. Một trường hợp khác là anh Hùng, 40 tuổi, ở Đà Nẵng, làm quản lý xưởng sản xuất. Anh mơ thấy đang lái xe trên quốc lộ thì bị công an giao thông ra hiệu dừng lại, lục soát cốp xe và lập biên bản vì thiếu giấy tờ. Cảm giác trong mơ vừa xấu hổ vừa bất lực. Tỉnh dậy anh thấy hơi lạ vì bản thân luôn cẩn thận giấy tờ xe cộ, không hiểu sao lại mơ như vậy. 3 ngày sau, công ty anh nhận được thông báo sẽ có đợt kiểm tra đột xuất về quy trình an toàn lao động. Nhớ lại giấc mơ, anh Hùng chủ động rà soát lại toàn bộ quy trình trong xưởng và phát hiện ra 3 lỗi nhỏ về nhãn mác, cảnh báo chưa đúng chuẩn. Anh cho khắc phục kịp thời chỉ trước 2 ngày đoàn kiểm tra đến. Kết quả công ty không bị lập biên bản xử phạt, còn anh Hùng được ban giám đốc khen thưởng 10 triệu đồng vì sự chủ động. Con số 66 sau đó về đúng trong kỳ xổ số tuần ấy. Nhóm 2. Khát khao công lý, giấc mơ bạn đang thắng. Không phải giấc mơ công an nào cũng mang màu sắc lo âu. Nếu bạn mơ thấy công an đến giúp đỡ mình trong lúc khó khăn, đây là tín hiệu tốt cho thấy sắp có một sự hỗ trợ bất ngờ từ bên ngoài, có thể trong công việc hoặc chuyện tình cảm. Đừng ngại ngần từ chối khi cơ hội đến. Con số của giấc mơ này là 23 và 46. Nếu trong mơ chính bạn là người khoác lên mình bộ đồng phục công an, điều đó có nghĩa là bạn đang thật sự nắm quyền kiểm soát cuộc sống của mình, mọi việc đang đi đúng theo ý muốn. Hãy tiếp tục phát huy nhưng đừng chủ quan. Con số cần nhớ là 89 và 46.
Khi giấc mơ cho thấy công an đang bắt giữ một người khác, chứ không phải bạn, đây là dấu hiệu công lý sắp được thực thi. Một đối thủ hay kẻ gây khó dễ cho bạn sẽ sớm bị loại khỏi cuộc chơi mà bạn không cần ra tay. Con số ứng với trường hợp này là 44. Còn nếu bạn mơ thấy cảnh công an đang thẩm vấn một nghi phạm, sự thật vốn bị che giấu bấy lâu, sắp được phơi bày ra ánh sáng. Hãy chuẩn bị tinh thần thay vì hoang mang khi điều đó xảy ra. Con số của giấc mơ này là 55 và 35. Chị Mai, 32 tuổi, làm kinh doanh tự do tại thành phố Hồ Chí Minh, kể lại rằng chị mơ thấy mình đánh rơi ví tiền ngoài chợ, trong đó có 5 triệu đồng tiền mặt và toàn bộ giấy tờ tùy thân. Đang hoảng loạn tìm kiếm thì một anh công an khu vực xuất hiện, trao lại đúng chiếc ví còn nguyên vẹn cho chị, kèm nụ cười trấn an. Tỉnh dậy chị thấy nhẹ nhõm lạ thường dù ví thật của mình vẫn nằm yên trong túi xách. Đúng một tuần sau, chị gặp một vị khách hàng vốn nổi tiếng khó tính trong ngành, tưởng chừng thương vụ sẽ đổ vỡ vì hai bên bất đồng về giá. Không ngờ, sau buổi gặp, vị khách đó không những ký hợp đồng mà còn giới thiệu thêm 2 khách hàng mới, giúp doanh thu quý của chị Mai tăng thêm 200 triệu đồng. Chị tin rằng giấc mơ hôm ấy chính là điềm báo có quý nhân phù trợ và chị đã đánh con số 23, trúng ngay trong tuần đó. Chú Minh, 50 tuổi, sinh sống ở Cần Thơ, làm việc trong một công ty vận tải đã hơn 15 năm, kể rằng chú mơ thấy mình mặc nguyên bộ sắc phục công an, đứng chỉ huy giao thông giữa ngã tư đông đúc. Cảm giác oai nghiêm và tự tin lạ thường, điều mà đã lâu rồi chú không cảm nhận được trong đời sống thật vốn nhiều áp lực cơm áo. 3 ngày sau giấc mơ đó, sếp trực tiếp gọi chú lên phòng riêng và ngỏ ý muốn đề bạt chú vào vị trí trưởng bộ phận điều phối, một vị trí mà chú chưa từng dám nghĩ tới ở tuổi này. Chú Minh nhận lời và chỉ sau 1 tháng, mức lương của chú tăng thêm 30% so với trước. Chú vẫn hay nhắc lại với đồng nghiệp rằng giấc mơ hôm đó như một lời động viên đúng lúc, giúp chú đủ tự tin để nhận lấy cơ hội của đời mình. Con số chú đánh theo giấc mơ là 89 và nó về đúng ngay tuần sau đó. Nhóm 3. Xung đột và áp lực bạn đang đối mặt. Có những giấc mơ về công an mang màu sắc căng thẳng hơn hẳn, phản ánh những xung đột đang âm ỉ trong cuộc sống thật của bạn. Nếu bạn mơ thấy bị công an đánh, điều đó cho thấy bạn đang chịu một áp lực rất lớn từ bên ngoài, có thể từ công việc hoặc từ chính người thân trong nhà. Hãy giữ bình tĩnh và tìm hướng giải quyết thay vì phản ứng bốc đồng. Con số của giấc mơ này là 23 và 51. Ngược lại, nếu trong mơ chính bạn là người ra tay đánh công an, đây là dấu hiệu bạn đang chống đối, không chịu chấp nhận một sự thật nào đó, dù nó đã quá rõ ràng. Hạ bớt cái tôi và lắng nghe người xung quanh sẽ giúp bạn thoát khỏi mâu thuẫn. Con số cần nhớ là 18 và 10. Khi giấc mơ là hình ảnh một công an qua đời, đừng hiểu lầm đây là điềm xui, bởi thực chất nó báo hiệu một áp lực đè nặng bấy lâu sắp được tháo gỡ hoàn toàn, mở ra tin vui mới. Hãy sẵn sàng nắm bắt cơ hội khi nó xuất hiện. Con số của giấc mơ này là 11. Nếu bạn mơ thấy mình bị công an tra hỏi liên tục, đó là biểu hiện của áp lực tinh thần đang lên đến đỉnh điểm. Bạn cảm thấy cần phải giải thích cho ai đó về một điều gì đó. Sự trung thực lúc này là chìa khóa. Con số ứng với giấc mơ này là 53 và 14. Còn nếu bạn mơ thấy mình bị công an bắt giam vào tù, đây là tín hiệu cho thấy bạn đang cảm thấy bế tắc, như bị giam hãm trong chính hoàn cảnh hiện tại của mình, dù là công việc hay tình cảm. Đừng cam chịu, hãy chủ động tìm lối thoát. Con số của giấc mơ này là 98, 88 và 48. Anh Tuấn, 38 tuổi, làm giám sát công trình tại Vũng Tàu, mơ thấy mình bị 2 người công an còng tay, đánh đập ngay tại đồn, máu chảy ở khóe miệng, cảm giác đau đớn rõ rệt, đến mức khi tỉnh dậy, anh vẫn thấy nhức ở cánh tay phải, suốt cả buổi sáng hôm sau. Đúng một tuần sau, công trình anh phụ trách bất ngờ có đoàn thanh tra đến kiểm tra an toàn lao động và công ty bị lập biên bản xử phạt lên tới 100 triệu đồng vì một số hạng mục chưa đạt chuẩn. Nhớ lại cơn ác mộng, anh Tuấn giữ bình tĩnh, chủ động trình bày rõ ràng nguyên nhân và hướng khắc phục với đoàn thanh tra thay vì né tránh. Nhờ thái độ hợp tác, mức phạt cuối cùng được giảm còn 50 triệu đồng. Anh nói rằng giấc mơ hôm đó chính là lời cảnh báo, giúp anh chuẩn bị tâm lý vững vàng để đối diện với sóng gió. Con số anh đánh theo là 23 và nó về trúng trong kỳ đó. Chị Linh, 29 tuổi, làm nhân viên văn phòng tại Nha Trang, mơ thấy người sếp cũ của mình, lúc đó đang khoác áo công an, ngã gục xuống đất và qua đời ngay trước mắt chị, khiến chị bừng tỉnh giữa đêm với cảm giác sợ hãi khó tả, dù trong lòng không rõ vì sao lại mơ về người sếp đã chuyển công tác từ lâu. 3 ngày sau, chị nhận được tin người sếp mới vốn gây áp lực cho cả phòng ban suốt nhiều tháng, bất ngờ được điều chuyển sang chi nhánh khác, bầu không khí làm việc nhẹ nhõm hẳn. Nắm bắt thời cơ,
chị Linh mạnh dạn đề xuất một dự án cải tiến quy trình mà trước đây chị không dám nói ra vì ngại sếp cũ phản đối. Đề xuất được duyệt và chỉ 2 tháng sau chị được đề bạt lên vị trí trưởng nhóm. Chị vẫn nhắc lại rằng giấc mơ hôm đó như một lời báo trước, giúp chị không bỏ lỡ khoảnh khắc quan trọng của sự nghiệp. Con số chị đánh là 11 và trúng ngay tuần đó. Nhóm 4. Tình huống đặc biệt, hiếm gặp nhưng đáng chú ý. Bên cạnh những trường hợp phổ biến, có một số giấc mơ về công an ít gặp hơn nhưng lại mang ý nghĩa rất riêng. Nếu bạn mơ thấy công an xuất hiện tại nhà người khác chứ không phải nhà mình, đó là tín hiệu người thân hoặc bạn bè gần gũi đang gặp chuyện cần sự quan tâm của bạn. Đừng thờ ơ mà hãy chủ động hỏi thăm. Con số của trường hợp này là 19 và 44. Nếu bạn mơ thấy mình cãi vã tay đôi với một công an, điều này phản ánh mâu thuẫn đang tồn tại giữa bạn với cấp trên hoặc người có quyền quyết định trong đời sống. Hạ bớt cái tôi xuống sẽ giúp mọi chuyện êm xuôi hơn. Con số cần nhớ là 10 và 18. Khi giấc mơ là cảnh công an đang rượt đuổi một người khác, chứ không phải bạn, bạn sắp chứng kiến công lý được thực thi, một kẻ gây rắc rối cho tập thể sẽ tự khắc bị loại bỏ, mà bạn không cần can thiệp. Con số của giấc mơ này là 47 và 80. Cuối cùng, nếu bạn chỉ đơn giản mơ thấy hình ảnh công an xuất hiện chung chung, không rõ đang làm gì, đó là dấu hiệu cho thấy bạn đang mang trong lòng một nỗi bất an mơ hồ chưa gọi được tên. Hãy dành thời gian tìm ra gốc rễ vấn đề, thay vì để nó âm ỉ. Con số ứng với trường hợp này là 14, 34 và 54. Anh Hải, 43 tuổi, làm quản lý kho tại Biên Hòa, mơ thấy mình đứng cãi nhau gay gắt với một công an ngay giữa đường, lớn tiếng đến mức khàn cả giọng, tỉnh dậy trong lòng vẫn còn ấm ức khó chịu. Đúng một tuần sau, anh có một cuộc tranh luận nảy lửa với sếp chỉ vì một chuyện rất nhỏ trong báo cáo hàng tồn kho. Hậu quả là anh bị điều chuyển tạm thời sang bộ phận khác, kém quan trọng hơn. Nhớ lại giấc mơ, anh Hải nhận ra mình cần kiểm soát cảm xúc tốt hơn nên đã chủ động đến xin lỗi sếp một cách chân thành. Không lâu sau, anh được điều trở lại vị trí cũ. Anh chia sẻ rằng giấc mơ hôm đó như một lời nhắc nhở kịp thời để anh học cách kiềm chế bản thân. Chị Nhung, 34 tuổi, sống tại Long An, mơ thấy một chiếc xe công an đậu ngay trước cổng nhà mình. Hai người mặc sắc phục bước xuống nhưng không nói gì, chỉ đứng nhìn vào trong nhà, khiến chị cảm thấy bất an dữ dội dù không có chuyện gì xảy ra trong mơ. 3 ngày sau, chị phát hiện người em trai đang gặp khó khăn tài chính nhưng giấu cả nhà không dám nói vì sợ bị trách móc. Nhớ lại cảm giác bất an trong giấc mơ, chị Nhung chủ động hỏi han và cùng gia đình tìm cách hỗ trợ em trai vượt qua giai đoạn khó khăn. Từ đó không khí gia đình trở nên gắn kết hơn hẳn. Chị nói rằng giấc mơ hôm đó như một tiếng chuông cảnh tỉnh, giúp chị quan tâm người thân đúng lúc. Nếu bạn thường xuyên mơ thấy công an và cảm thấy tinh thần bất an kéo dài, có 7 vật phẩm phong thủy được nhiều người tin dùng để hóa giải năng lượng này. Tượng Phật Di Lặc cười tượng trưng cho sự bình an, giúp hóa giải căng thẳng, nên đặt ở bàn làm việc hoặc phòng khách. Đá thạch anh trắng có tác dụng thanh lọc không gian, xua âm khí, có thể đặt trên bàn làm việc hoặc dưới gối khi ngủ. Chuông gió 6 ống nên treo ở cửa chính để xua âm khí và đón vượng khí, nhớ mở cho chuông ngân mỗi buổi sáng. Nhang trầm hương giúp thanh lọc không gian sống, nên đốt một cây mỗi tối trong 7 ngày liên tục. Bùa bình an màu đỏ có thể đeo bên người hoặc bỏ trong ví để bảo vệ khỏi áp lực vô hình. Gương bát quái lồi treo hướng ra ngoài cửa chính giúp phản xạ vận xui, bảo vệ không gian sống. Cuối cùng là vòng tay mã não đen, nên đeo ở tay phải liên tục để ngăn năng lượng độc hại xâm nhập. Nếu bạn quan tâm đến những vật phẩm này, đường link sản phẩm chính hãng đã được để sẵn ngay dưới phần mô tả video. Hãy chọn đúng loại và dùng đúng cách nhé. Bên cạnh vật phẩm phong thủy, có những hành động đơn giản trong đời sống hàng ngày mà bạn có thể áp dụng ngay. Trong 24 giờ đầu, hãy viết ra 3 điều bạn đang lo lắng nhất lên một tờ giấy, sau đó đốt đi ở nơi an toàn và tự nhủ rằng bạn đang giải phóng áp lực khỏi tâm trí mình. Trong 3 ngày tiếp theo, hãy dọn dẹp lại góc làm việc hoặc bàn thờ trong nhà, lau sạch bụi bặm vì không gian sạch sẽ giúp tâm trí cũng nhẹ nhõm theo. Duy trì trong 5 ngày, mỗi sáng hãy dành 5 phút tập thở sâu, hít vào 5 giây, giữ hơi 5 giây, rồi thở ra chậm trong 5 giây, lặp lại khoảng 10 lần để giảm căng thẳng và ngủ ngon hơn. Trong 7 ngày, hãy tạm thời tránh xem phim hành động hay tin tức liên quan đến công an, tội phạm để không tiếp tục nuôi dưỡng nguồn năng lượng đó trong tiềm thức. Cũng trong 7 ngày đó, hãy ưu tiên mặc trang phục màu trắng hoặc xanh nhạt vì màu trắng tượng trưng cho sự trong sạch, còn xanh nhạt mang ý nghĩa bình an. Tuy nhiên, có một số thói quen trong đời sống hàng ngày
vô tình khiến giấc mơ công an quay trở lại nhiều lần. Làm việc sai quy định dễ khiến bạn mơ thấy cảnh bị công an xử phạt. Giấu giếm chuyện trong gia đình dễ dẫn đến giấc mơ công an bước vào chính ngôi nhà của bạn. Thiếu trung thực trong công việc dễ khiến bạn mơ thấy mình bị bắt giữ. Để nhà cửa tối tăm, bừa bộn cũng khiến áp lực tinh thần tăng cao hơn bình thường. Mặc trang phục màu đen hoặc đỏ đậm quá thường xuyên có xu hướng thu hút thêm áp lực không đáng có. Thường xuyên cãi vã trong nhà tạo ra nguồn năng lượng xấu tích tụ. Và cuối cùng, việc không giải quyết vấn đề đến nơi đến chốn rất dễ khiến bạn tiếp tục mơ thấy cảnh mình bị công an truy đuổi. Có 3 điều quan trọng giúp bạn hiểu sâu hơn về giấc mơ công an mà không ai tiết lộ cho bạn biết. Thứ nhất, những người thường xuyên mơ thấy công an, phần lớn là người có tinh thần trách nhiệm cao trong cuộc sống, chỉ là họ đang chịu áp lực quá lớn từ công việc hoặc gia đình mà chưa tìm được lối giải tỏa. Thứ hai, hình ảnh công an trong giấc mơ chính là biểu tượng của lương tâm đang lên tiếng kiểm soát, có thể bạn đang tự trách bản thân về điều gì đó, hoặc sâu thẳm bên trong bạn đang khao khát được ai đó bảo vệ và thấu hiểu. Thứ ba, nếu bạn mơ thấy mình bị công an rượt đuổi, đó chính là lời nhắc rằng bạn đang chạy trốn một sự thật nào đó trong đời thực và chỉ khi dừng lại đối diện, mọi chuyện mới có thể được giải quyết trọn vẹn. Nếu bạn nhận thấy một trong 5 dấu hiệu sau đây xuất hiện trong đời sống thực, đó là lúc giấc mơ công an đang bắt đầu ứng nghiệm và bạn cần hành động ngay nhé. Dấu hiệu đầu tiên là bạn bất ngờ nhận được email hoặc cuộc gọi từ cấp trên thông báo về một đợt kiểm tra đột xuất. Dấu hiệu thứ hai là người thân hoặc bạn bè bắt đầu hỏi dò bạn về một chuyện mà bạn vẫn đang cố tình giấu kín. Dấu hiệu thứ ba là cảm giác bất an, lo lắng mơ hồ xuất hiện mà bạn không thể lý giải rõ ràng nguyên nhân. Dấu hiệu thứ tư là khi một chuyện nhỏ nhặt bỗng khiến bạn cảm thấy nặng nề, như thể đó là một vấn đề lớn. Và dấu hiệu thứ 5 là khi bạn mơ lại đúng giấc mơ công an này trong 2 đến 3 đêm liên tiếp. Chỉ cần thấy một dấu hiệu, bạn nên bắt đầu hóa giải ngay, còn nếu thấy đến 3 dấu hiệu trở lên, hãy hóa giải gấp và kết hợp thêm với các vật phẩm phong thủy đã nhắc ở trên để đạt hiệu quả tốt nhất. Kết lại, công an trong giấc mơ chính là hình ảnh của lương tâm đang kiểm soát bạn, có thể bạn đang sợ, cũng có thể bạn sắp chiến thắng, tất cả phụ thuộc vào cách bạn phản ứng trong chính giấc mơ ấy. Hãy thử áp dụng 5 hành động đã được chia sẻ trong video này và đừng quên để lại bình luận bên dưới. Với nội dung công an trong giấc mơ của bạn đang làm gì, bạn cảm thấy như thế nào và bạn đang lo lắng điều gì trong cuộc sống hiện tại. Kênh sẽ gửi tặng miễn phí phần giải mã riêng cho bạn cùng những con số bổ sung phù hợp với tình huống cụ thể của bạn. Đừng quên like, share và nhấn chuông đăng ký kênh Mật Mã Mệnh Số để không bỏ lỡ những video giải mộng được cập nhật đều đặn mỗi tuần. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe.